Tôi bị sốt 40 độ, bạn trai được công ty gọi đi làm thêm. Nhưng anh ta quên mang khăn quàng cổ, tôi đội tuyết chạy xuống lầu đưa cho, vừa hay nghe thấy anh đang gửi tin nhắn thoại. Đi làm thêm, tôi gạt cô ấy đấy, cô ấy chẳng bao giờ giận đâu. Cô ấy bám người lắm, đuổi cũng không đi, ranh giới cuối cùng của cô ấy chẳng khác nào không có. Thật ra cũng khá vô vị, chẳng có chút thử thách nào. Tôi siết chặt khăn quàng cổ, đứng ngây người tại chỗ. Chỉ cần anh ta quay đầu lại là có thể thấy tôi. Nhưng anh không làm vậy, tiếng cười đùa mỗi lúc một xa dần. Tôi ném chiếc khăn vào thùng rác. Cùng với cả người trong lòng, tôi cũng vứt vào đó luôn. Sau khi vứt đi, tôi cảm thấy nhẹ nhõm chưa từng có. Như thể ngọn núi đè nặng trên vai và xiềng xích trói buộc con tim đều đột ngột rời đi, biến mất hoàn toàn. Người tôi nóng rực, bước chân thì loạng choạng. Tôi cố gắng thu dọn quần áo cá nhân, nhét bừa mấy món đồ vệ sinh cá nhân vào chiếc vali nhỏ, ngồi thở dốc bên mép giường. Nhiệt độ cơ thể quá cao, nhịp tim như trống đánh trong lồng ngực. Tôi thậm chí có thể cảm nhận dòng máu nóng đang chảy khắp cơ thể theo nhịp đập. Thế này không ổn. Tôi gọi một chiếc xe, ghi địa chỉ là bệnh viện gần nhất. Khu tôi ở taxi không vào được, tôi đành lê lết thân thể bệnh tật khó nhọc bước ra ngoài. Ánh đèn đường tạo thành những quầng sáng trong đêm tuyết, kết thành từng vòng tròn đẹp đẽ. Tôi đi về phía cổng, mặc cho tuyết lạnh buốt rơi trên mặt và cổ. Cảm giác ấy rất dễ chịu, khiến tôi ngẩng mặt đón thêm tuyết rơi. Nhưng tôi quên mất rằng mình đang chóng mặt. Khoảnh khắc mất thăng bằng, tôi mới chợt nhớ ra. May mắn thay, tôi ngã vào một vòng tay mạnh mẽ, không phải nền đất lạnh lẽo. Cận Dương đi làm thêm không yên tâm về em, nhờ tôi quay lại xem sao. Trần Húc là bạn học kiêm đồng nghiệp của Cận Dương, nhưng tôi với anh không thân thiết. Lúc này anh đang giúp Cận Dương bịa chuyện lừa tôi, nhưng tôi chẳng còn bận tâm, cũng chẳng buồn vạch trần. Y tá đến đo nhiệt độ cho tôi, tiện nhìn túi truyền dịch đang treo, không quên trách móc vài câu. Bạn trai gì mà để bạn gái sốt đến mức này mới đưa đi viện, anh có biết nguy hiểm thế nào không? Trần Húc sững người, tôi định lên tiếng đỡ lời thì cô y tá cũng không tha cho tôi. Cô nữa, sức khỏe là của cô, chính cô không trân trọng thì ai quan tâm. Lời nói kèm ánh mắt sắc như dao chém về phía Trần Húc. Trần Húc bối rối, lầm bầm gì đó mà tôi nghe không rõ. Giờ này đã rất muộn, gần sáng. Anh kéo một chiếc ghế, ngồi ở cuối giường của tôi. Chỗ ấy vừa vặn, chỉ cần hơi ngước mắt là có thể thấy túi truyền dịch. Xác định lượng dịch còn đủ, anh lấy điện thoại ra. Đừng nhắn cho anh ta. Tôi bật dậy, ngăn anh lại, làm túi truyền lắc lư dữ dội. Đừng nói cho anh ta biết tôi ở đâu, tôi không muốn anh ta biết. Trần Húc vội đứng dậy giữ túi truyền, em đừng kích động thế, tôi còn chưa kịp gõ chữ. Cánh tay dài của anh vắt qua đầu tôi, lúc này tôi mới nhận ra, anh cao thế nào. Anh lắc đầu bất lực. Em thế này rồi mà còn sợ anh ta giận. Cận Dương đúng là, lúc này còn đi làm thêm gì nữa. Tôi biết anh hiểu lầm, nhưng không phủ nhận. Tôi cười nhạt, đầy chua xót. Có vẻ trước đây